đi sâu vào việc phân chia tài sản giữa cặp đôi Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Trong làng giải trí Hoa ngữ, nhắc đến những cuộc hôn nhân từng gây chấn động dư luận, không thể bỏ qua cái tên Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Họ đến với nhau trong sự bất ngờ, tổ chức đám cưới giản dị nhưng lại làm tốn giấy mực của báo chí, rồi hạ sinh một cậu con trai đáng yêu. Cả hai từng được ca ngợi là cặp đôi vàng, vừa có sự nghiệp rực rỡ, vừa có hạnh phúc gia đình. Thế nhưng, sau vài năm ngắn ngủi, họ tuyên bố ly hôn. Và ngay lập tức, một câu hỏi lớn xuất hiện trong lòng công chúng, tài sản khổng lồ mà cả hai đã tích lũy trong những năm tháng chung sống sẽ được phân chia thế nào? Cả Triệu Lệ, tác phẩm đình đám như Hoa Thiên Cốt, Sở Kiều Truyện, Hiếu Phỉ, thù lao đóng phim của cô nhiều năm qua luôn nằm trong top đầu, chưa kể hợp đồng quảng cáo, đại diện thương hiệu, sự kiện. Tính sơ bộ, thu nhập dòng hàng năm của Triệu Lệ Dĩnh đã lên đến hàng trăm triệu nhân dân tệ. Phùng Thiệu Phong, dù ít tác phẩm đình đám hơn vợ, nhưng anh lại xuất thân từ một gia đình giàu có nền tảng vững chắc. Ngoài việc đóng phim, anh còn tham gia đầu tư vào bất động sản, cổ phần doanh nghiệp và sản xuất phim. Khi hai người về chung một nhà, khối tài sản kết hợp được cho là có giá trị lên đến hàng tỷ nhân dân tệ. Họ sở hữu nhiều bất động sản ở Bắc Kinh, Thượng Hải, thậm chí cả biệt thự nghỉ dưỡng ở nước ngoài. Khi tuyên bố ly hôn, phía luật sư của cả hai bên đều khẳng định mọi vấn đề sẽ được xử lý trong hòa bình, vì lợi ích tốt nhất của con trai. Thế nhưng, không ít nguồn tin hậu trường hé lộ rằng việc phân chia tài sản không hề dễ dàng. Nhà ở, biệt thự chung tại Bắc Kinh, nơi từng là tổ ấm, được cho là do Phùng Thiệu Phong đứng tên. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh lại là người bỏ tiền trang trí, thiết kế nội thất. Việc phân định quyền sở hữu không đơn giản. Cuối cùng, có thông tin cho rằng căn biệt thự này được giữ lại cho con trai làm ngôi nhà chung, để bé có thể thoải mái sống cùng cả bố hoặc mẹ. Bất động sản khác, Triệu Lệ Dĩnh được cho là nhận một số căn hộ cao cấp ở Thượng Hải và Bắc Kinh để tiện cho công việc. Trong khi đó, Phùng Thiệu Phong giữ lại phần lớn bất động sản thuộc gia tộc. Tài sản đầu tư, đây mới là phần rắc rối. Phùng Thiệu Phong tham gia đầu tư phim ảnh, còn Triệu Lệ Dĩnh cũng có công ty riêng. Việc gỡ các khoản đầu tư chung trở thành bài toán đau đầu. Một số nguồn tin cho rằng họ chọn cách chia tỷ lệ cổ phần dựa trên mức vốn góp, tránh kiện tụng. Điều khiến nhiều người cảm động là dù có những tranh chấp tài sản, nhưng cả hai đều đặt con trai lên hàng đầu. Triệu Lệ Dĩnh từng chia sẻ, con trai là điều quý giá nhất, tôi có thể không giữ tài sản, nhưng phải giữ được tình yêu và sự bình yên cho con. Phùng Thiệu Phong cũng nói, tiền bạc có thể chia, nhưng tình thương của cha mẹ dành cho con thì không bao giờ vơi đi. Chính vì vậy, họ thống nhất lập một quỹ tín thác để đảm bảo tương lai học hành, cuộc sống của con trai. Quỹ này sẽ được cả hai bên cùng đóng góp, và chỉ được sử dụng cho mục đích nuôi dưỡng, giáo dục. Dù người trong cuộc giữ im lặng, dư luận vẫn bàn tán không ngớt. Có người cho rằng Phùng Thiệu Phong, giàu ngầm, nắm nhiều tài sản nên Triệu Lệ Dĩnh chịu thiệt thòi. Ngược lại, cũng có ý kiến nói rằng chính sự nghiệp đỉnh cao của Triệu Lệ Dĩnh đã mang lại giá trị lớn hơn, vì thế cô mới là người thiếu công bằng khi rời đi. Những cuộc tranh luận này kéo dài nhiều tháng, tạo thành một làn sóng dư luận dữ dội. Nhưng sau cùng, không ai ngoài người trong cuộc biết rõ con số chính xác. Đằng sau những con số tài sản khổng lồ ấy, vẫn là những trái tim tổn thương. Triệu Lệ Dĩnh từng sống giản dị, chỉ mong một mái ấm bình yên. Còn Phùng Thiệu Phong, xuất thân từ gia tộc giàu có, quen với sự xa hoa, đôi khi lại vô tình tạo nên khoảng cách. Sau ly hôn, dù nhận được tài sản đáng kể, nhưng điều Triệu Lệ Dĩnh mất đi là sự ổn định của một gia đình. Và với Phùng Thiệu Phong, dù giữ được phần lớn bất động sản, anh vẫn mất đi người vợ từng cùng anh chia sẻ bao năm tháng. Có một nguồn tin kể lại, trong buổi làm việc cuối cùng với luật sư, khi ký tên vào văn bản phân chia tài sản, Triệu Lệ Dĩnh lặng lẽ lau nước mắt. Còn Phùng Thiệu Phong, gương mặt u sầu, chỉ thốt lên, thà rằng chúng ta chẳng có gì, thì có lẽ mọi thứ sẽ dễ dàng hơn. Câu nói ấy khiến không ít người rơi lệ, bởi lẽ, tài sản nhiều đến đâu cũng không bù đắp được khoảng trống trong trái tim khi một gia đình tan vỡ. Người ta có thể mãi tranh luận ai được nhiều hơn, ai mất ít hơn. Nhưng với Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, tài sản quý giá nhất vẫn chính là con trai của họ, kết tinh của tình yêu từng có. Có thể họ không còn đi chung một con đường, nhưng vẫn có thể song hành trong một hành trình khác, hành trình nuôi dạy con nên người. Và trong hành trình ấy, tiền bạc chỉ là thứ phụ, tình thương mới là tài sản vĩnh hằng. Khởi đầu của một câu chuyện tưởng như cổ tích khi tin tức Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong bất ngờ công bố hôn nhân, công chúng đã ví đó như một cái kết đẹp của làng giải trí. Một nữ diễn viên đi lên từ vai phụ, một nam thần xuất thân giàu có, từng hợp tác trong phim rồi bén duyên ngoài đời thực, tất cả như một kịch bản được viết sẵn. Nhưng ít ai ngờ rằng, đằng sau ánh hào quang của hôn nhân, vẫn có những khoảng tối khó nói, đặc biệt là vấn đề tài chính. Nếu nhìn tổng quan, tài sản chung của hai người có thể chia thành 3 mảng lớn. Căn biệt thự ở Bắc Kinh trị giá hàng trăm triệu NDT,
từng là mái ấm gia đình. Một loạt căn hộ cao cấp gần phim trường Hoành Điếm để tiện cho Triệu Lệ Dĩnh đóng phim. Biệt thự nghỉ dưỡng tại Tam Á và tin đồn có nhà riêng ở Hồng Kông. Phùng Thiệu Phong giữ nhiều cổ phần trong công ty sản xuất phim, các dự án bất động sản gia đình. Triệu Lệ Dĩnh có công ty quản lý nghệ sĩ riêng, sở hữu cổ phần trong vài thương hiệu thời trang và mỹ phẩm. Phùng Thiệu Phong nhận thù lao đóng phim, quảng cáo, nhưng ít khi công khai con số. Triệu Lệ Dĩnh liên tục đứng top thù lao nữ diễn viên Trung Quốc với hàng chục hợp đồng quảng cáo cùng mức cát xê phim truyền hình thuộc hàng cao nhất. Tổng tài sản ước tính của cả hai có thể chạm mốc 1,5 đến 2 tỷ NDT, con số khổng lồ đủ khiến truyền thông theo dõi sát sao từng động thái. Nhiều nguồn tin cho biết, sau khi thống nhất ly hôn, cả hai đã phải trải qua gần nửa năm làm việc với luật sư. Bởi lẽ, ngoài chuyện tài sản, còn có yếu tố hình ảnh công chúng. Triệu Lệ Dĩnh muốn mọi thủ tục được tiến hành lặng lẽ để tránh ảnh hưởng đến hình tượng một nữ diễn viên chuyên nghiệp. Phùng Thiệu Phong thì mong muốn bảo vệ uy tín gia đình, đặc biệt là cha mẹ anh những người thuộc giới doanh nhân có tiếng. Cả hai đã ký một thỏa thuận bảo mật về chi tiết tài sản, nhưng dĩ nhiên, truyền thông vẫn đánh hơi được những mảnh ghép từ các nguồn nội bộ. Biệt thự Bắc Kinh, sau nhiều tranh luận, quyết định cuối cùng là để con trai sở hữu danh nghĩa. Bé sẽ có một tổ ấm chung và cả hai bố mẹ có thể luân phiên đến chăm sóc. Căn hộ Thượng Hải giao cho Triệu Lệ Dĩnh vì cô thường xuyên quay phim ở khu vực phía Nam. Đầu tư phim ảnh, giữ nguyên tỷ lệ vốn góp, không rút ra để tránh gây đổ vỡ dự án. Tiền tiết kiệm, một phần được chuyển vào quỹ giáo dục cho con trai, phần còn lại phân chia theo tỷ lệ. Người ta nói vui rằng, tài sản của họ chia ra không khác gì một phiên tòa thương mại hơn là chuyện gia đình, vì mọi thứ được xử lý cực kỳ cẩn trọng và chi tiết. Khi thông tin rò rỉ, nhiều đồng nghiệp tỏ ra tiếc nuối. Một người bạn thân của Triệu Lệ Dĩnh chia sẻ, cô ấy chưa từng coi trọng tiền bạc bằng gia đình. Điều cô ấy muốn giữ nhất chính là sự ổn định cho con. Một đồng nghiệp của Phùng Thiệu Phong lại tiết lộ Phong vốn không muốn chia ly, nhưng khi mọi thứ đã không thể cứu vãn, anh ấy chọn cách chia sẻ công bằng để Lệ Dĩnh cảm thấy yên lòng. Những lời kể này khiến công chúng thêm xúc động bởi đằng sau con số tài sản là những mảnh cảm xúc thật. Có nguồn tin nói rằng, sau khi hoàn tất phân chia, Triệu Lệ Dĩnh từng khóc nhiều đêm. Không phải vì mất mát tiền bạc, mà vì nỗi trống trải khi rời khỏi căn nhà từng chứa đầy kỷ niệm. Phùng Thiệu Phong thì hay lái xe một mình đi ngang qua biệt thự Bắc Kinh, chỉ để nhìn từ xa rồi lặng lẽ quay đi. Anh từng tâm sự với bạn thân, tài sản chia thế nào cũng được, thứ tôi không thể lấy lại, chính là cảm giác gia đình. Sau tất cả, câu chuyện phân chia tài sản giữa họ không chỉ là vấn đề tài chính, mà còn phản ánh cách hai con người trưởng thành đối diện với tan vỡ. Công chúng vừa ngưỡng mộ sự văn minh, vừa xót xa cho một gia đình từng đẹp như mơ. Trên các diễn đàn, nhiều cư dân mạng bình luận thực ra, tài sản quý giá nhất của họ vẫn là con trai. Chia thế nào cũng không quan trọng bằng việc cùng nhau nuôi dạy con nên người. Cả hai đã chọn cách văn minh nhất và điều đó chứng tỏ trong lòng họ vẫn còn sự tôn trọng dành cho nhau. Khi nhìn lại, tài sản có thể định giá, bất động sản có thể sang tên, cổ phần có thể chia nhỏ, nhưng tình cảm và ký ức thì không. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã chọn cách khép lại hôn nhân bằng sự bình tĩnh để mở ra một chặng đường mới nơi họ không còn là vợ chồng nhưng vẫn là cha và mẹ của cùng một đứa trẻ. Và có lẽ, đó chính là tài sản vô giá nhất mà không cuộc phân chia nào có thể chạm tới.赵丽颖是个很有商业头脑的人，不光会演戏，也会。